Hôm qua, tôi có một trải nghiệm rất thú vị. Buổi sáng, tôi thường đi học bằng xe buýt. Xe buýt khá đông, nhưng tôi thích vì có thể ngồi nhìn ra ngoài cửa sổ, ngắm đường phố và nghe nhạc. Tuy nhiên, hôm qua xe buýt đến muộn nên tôi quyết định đi xe đạp. Trên đường đi, tôi thấy đi xe đạp cũng rất vui. Tôi có thể đi chậm, hít thở không khí trong lành và nhìn mọi người đi bộ, lái xe máy, đi ô tô. Có lúc một chiếc tàu điện chạy ngang qua, tôi nghe tiếng rất to nhưng cũng thú vị. Khi đến trường, tôi cảm thấy khỏe hơn vì đã tập thể dục buổi sáng. Buổi chiều, bạn rủ tôi về nhà bằng tàu điện ngầm. Đây là lần đầu tiên tôi đi tàu điện ngầm. Tôi thấy rất nhanh, tiện lợi, nhưng cũng hơi đông người. Như vậy, trong một ngày, tôi đã dùng 3 loại phương tiện: xe đạp, xe buýt và tàu điện ngầm. Tôi nhận ra rằng mỗi phương tiện đều có ưu điểm riêng. Xe buýt thì rẻ, xe đạp thì tốt cho sức khỏe, còn tàu điện thì nhanh. Tôi nghĩ sau này tôi sẽ kết hợp các phương tiện này để di chuyển.